Review cái đèn led đội đầu, sử dụng 3 dĩa led dẻo và một cái đèn led bên hông. Thương hiệu Akota, Trung Quốc. Dung lượng 1800mAh. Ở đây có cổng sạc Type-C. Sản phẩm bảo hành 6 tháng. Đây có nút nguồn. Đèn sáng. Bấm lần nữa, đèn sáng mờ hơn. Khi đèn đang ở chế độ sáng, mình muốn xài cảm ứng vuốt vân tay, vuốt tay để tắt mở thì bấm thêm cái nút này. Nó sẽ hiện qua đèn xanh. Thì ở đây có con cảm biến. Để nó cảm biến, mình vuốt tay sáng, vuốt tay tắt. Rồi khi mà mình chọn qua chế độ qua đèn phía trước để mình đợi đầu nè. Mình đợi đầu thì mình này dời thẳng ra trước, này cũng dời thẳng ra trước. Rồi mình muốn cũng giống như cảm ứng vuốt tay để tắt mở thì bấm thêm nút này, nó hiện qua đèn xanh, vuốt sáng, vuốt tắt. Sản phẩm này nó không có chống nước đâu nha, hạn chế văng nước vô thôi, có lớp cao su xung quanh. Tấm này là cao su, rất là dẻo. Đèn led này nó khá mỏng, đeo lên nó gọn, nó mỏng, có dây chỉnh được thu ngắn gọn để cái đầu của mình nó vừa hơn.